Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Phụ nữ gắn liền với hình ảnh thùy mị dịu dàng, đôi khi cũng mong manh dễ vỡ. Tuy nhiên, có những người phụ nữ hoàn toàn trái ngược và gần như không ai dám động vào. Bởi họ sở hữu những khả năng về trí tuệ, sức mạnh và cả sự độc ác. Không chỉ làm cánh mày râu phải sợ hãi, mà đôi khi cả một đất nước cũng phải dè chừng. Vậy họ là ai và nguy hiểm như thế nào? Các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá trong video. Đàn ông bỏ chạy, 8 cô gái điên rồ và nguy hiểm nhất thế giới. Xiao Chang. Vào năm 2010, Google đã khăn gói rời khỏi Trung Quốc, không tiếc nuối. Và một trong những nguyên nhân lớn của quyết định này được nhiều chuyên gia nhận định là do Xiao Chang, một cô gái sinh năm 1989 với vẻ ngoài dễ thương và vô hại. Nhưng thực tế, ẩn sâu bên trong cô nàng là mối nguy hiểm khiến không ít quốc gia trên thế giới phải e ngại. Không chỉ là tay hacker sừng sỏ, Xiao Chang còn sở hữu đội quân nữ hacker mạnh và nguy hiểm nhất tại Trung Quốc với 3.000 thành viên. Lý do bóng hồng thành lập nhóm này là vì luôn cảm thấy phái nữ bị coi thường và không có tiếng nói trong một thế giới hacker do nam thống trị. Vậy là cô nàng đã tạo nên sân chơi mới cho mấy chị em. Nhưng sân chơi này lại khiến mấy anh không dám bước chân vào. Xiao Chang và tổ chức của mình trở thành nhóm hacker Trung Quốc đánh cắp thông tin mật trên máy tính lớn nhất. Và điều đáng nói là nhóm cũng bị nhiều tổ chức trên thế giới đưa vào tầm ngắm. Thế nhưng sau một thời gian tung hoành thiên hạ thì Xiao Chang về làm việc cho một tổ chức bảo mật hàng đầu Trung Quốc. Ngoài việc viết các phần mềm hack, hot girl nổi tiếng của giới hacker Trung Quốc này cũng thường xuyên tổ chức những buổi dạy học bẻ khóa, thay đổi địa chỉ IP và đánh cắp mật khẩu. Góa phụ tránh. Samantha Leswaite sinh ra ở nước Anh, từng tốt nghiệp Đại học London. Người phụ nữ này được đặc biệt danh là góa phụ tránh bởi những chiến tích lẫy lừng mà không phải người phụ nữ nào cũng làm được, thậm chí là các đấng mày râu. Samantha là một trong những thành viên chủ chốt của Al-Shabaab và là vợ của Jamal Lindsay, một trong những cái tên đã tước đoạt mạng sống của 52 người ở Anh vào năm 2005. Ngay sau sự kiện này, Samantha bỏ trốn khỏi nước Anh và được cho là đã chỉ đạo thực hiện hàng loạt các vụ tấn công dân thường tại trung tâm mua sắm Westgate ở thủ đô Nairobi của Kenya năm 2013. Tấn công một trường đại học tại phía Bắc Kenya và nhiều hành động đáng sợ khác như đào tạo biệt đội cảm tử cho IS. Sau hàng loạt các thành tích bất hảo và sự lẩn trốn tài ba, Interpol đã ban hành lệnh truy nã toàn cầu người phụ nữ nguy hiểm này và các cơ quan an ninh ở 200 quốc gia cũng đã săn lùng Samantha. Bà già đồ tể. Trong lịch sử những tên tội phạm đáng sợ nhất thế giới, Tamara Samsonova, sinh năm 1947 ở Nga, còn được biết đến với cái tên Granny Ripper, bà già đồ tể, vì những hành động tựa chỉ có trong phim kinh dị. Không ai dám nghĩ rằng một bà lão muốn gọt đất xa trời lại là một nữ quái gây án chấn động, đã làm hơn 10 người phải đen xuất khỏi trái đất trong vòng 20 năm qua. Những nạn nhân được tìm thấy thường không có nội tạng và người ta đặt câu hỏi rằng liệu bà già này có ăn thịt người hay không? Đến khi cảnh sát tìm thấy nhật ký gây án, được ghi bằng 3 thứ tiếng Nga, Anh và Đức của Tamara, nhiều người không khỏi rùng mình. Khi Tamara bị bắt tại thành phố Saint Petersburg, tất cả mọi người đều ngã ngửa, nhất là những người hàng xóm của bà lão, vì ai cũng nghĩ Tamara chỉ là người phụ nữ lập dị, nhưng thực tế bà ấy đáng sợ gấp ngàn lần những gì người khác nghĩ. Thậm chí khi bị bắt và điều đi trên xe cảnh sát, bà ta còn hôn gió những người đứng ở bên đường đang phẫn nộ. Chuyên gia Chandra Naya. Nếu các bạn luôn nghĩ phụ nữ lúc nào cũng chân yếu tay mềm, thì hãy cẩn thận, bởi có thể bạn sẽ gặp phải cô gái làm thế giới quan của bạn tan vỡ vì sức mạnh đáng sợ. Điển hình là chuyên gia Chandra Naya, cô gái người Indonesia sở hữu cú đấm nguy hiểm nhất thế giới. Cô nàng từng gây số với màn đấm vỡ trái sầu riêng bằng tay không, thậm chí tảng đá dưới quả sầu riêng cũng không còn nguyên vẹn.
Chuyên gia là một cao thủ Pencastilat, trình độ võ thuật của cô đã đạt tới mức thượng thừa, với những pha ra đòn vừa nhanh, vừa dứt khoát, vừa uy lực. Ngoài sở hữu những tay đấm có thể đối đầu với búa, thì chân của chuyên gia cũng không phải dạng vừa. Cô có thể dùng chân không đá cong cả thanh sắt. Có một lần tập luyện với đồng nghiệp, dù mang mũ bảo hiểm, nhưng cô vẫn đá vỡ mũ bảo hiểm. Và những lần chuyên gia cho người xem thấy những màn tập luyện đá vào thân cây dừa, bình ga, cột bê tông, bạn có thể tưởng tượng nó mà đá vào người mình chắc có lẽ sẽ phải đan xuất trong vòng một nốt nhạc. Và mọi người cũng không nên tập theo, vì sẽ ăn đau thôi chứ chẳng lợi ích gì. Để làm được như vậy, nữ võ sĩ này đã phải trải qua những ngày tháng tập luyện vô cùng gian khổ. Aileen Wuornos, người phụ nữ khiến cả nước Mỹ khiếp sợ. Mặc dù là phụ nữ, nhưng Aileen Wuornos lại khiến cả nước Mỹ phải khiếp sợ bởi hành động mà ngay cả những người đàn ông hổ báo nhất cũng chưa chắc dám làm. Từng có một tuổi thơ bất hạnh, không cha mẹ nuôi dưỡng. 11 tuổi, Aileen đã biết đổi tình lấy tiền mua rượu và thuốc. Sau khi lớn lên, người phụ nữ này lại tiếp tục với cuộc sống gắn liền với bà thứ, mại dâm, mai thúy và bạo lực. Để rồi chúng biến người phụ nữ vốn đáng thương trở thành đáng sợ, khi Aileen lần lượt tiễn 7 người đàn ông về bên kia thế giới, trong sự hoang mang của người dân Mỹ và sự đau đầu của cảnh sát Mỹ. Khi bị bắt, Aileen khai động cơ gây án là nhằm trả thù việc bị đàn ông đánh đập và hãm hiếp lúc tuổi thơ. Năm 2002, Aileen chính thức bị xử tử. Vụ án của Aileen đã được đề cập đến trong một bộ phim tài liệu và nhiều chương trình tọa đàm trên truyền hình về tội phạm vào cuối những năm 1990. Cuộc đời bi kịch của người phụ nữ này cũng trở thành nguồn cảm hứng cho sự ra đời của 2 tác phẩm điện ảnh. Trong đó, bộ phim Ác Quỷ đã giúp minh tinh Charlize Theron giành một giải Oscar cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất. Natalia Kuznetsova. Natalia Kuznetsova được biết đến là cô gái mạnh mẽ nhất thế giới. Dù có gương mặt xinh đẹp, nhưng khi nhìn vào cơ bắp cuồn cuộn của cô, thì chắc các đấng mày râu cũng phải rén ngang. Nữ vận động viên thể hình chuyên nghiệp người Nga từ lâu là một bóng hồng khiến nhiều người phải kiêng dè khi xác lập kỷ lục thế giới cho bài tập nằm ngửa đẩy tạ với mức nặng 170 kg và nâng tạ đến 240 kg. Cô cũng từng là nhà vô địch thế giới và châu Âu vào các năm 2014, 2015. Nhìn dáng dấp hiện tại, mấy ai nghĩ rằng Natalia từng là một cô gái mảnh mai với vóc dáng nhỏ nhắn, trọng lượng chưa tới 40 kg. Việc tập gym đã giúp cô nàng thay da đổi thịt và trở nên nguy hiểm với bất kỳ ai có suy nghĩ không tốt. Liệu mấy rằng mấy bạn nam có dám trêu chọc cô nàng? Quỷ nữ Miyuki. Người gieo rắc nỗi sợ ở Nhật Bản không phải là 2 quả bom nguyên tử mà Mỹ đã ném, mà chính là một người phụ nữ trói gà không chặt. Đến tận ngày nay, mỗi khi nhắc đến Miyuki Ishikawa, thì người Nhật Bản đều cảm thấy ghê sợ. Họ gọi người phụ nữ này là bảo mẫu ác quỷ hay nữ hộ sinh ác quỷ. Miyuki sinh năm 1897 ở tỉnh Miyazaki, từng tốt nghiệp Đại học Tokyo, sau đó kết hôn với chồng là Takashi Ishikawa, nhưng hai người không hề có đứa con nào. Những tưởng sự thiếu may mắn không thể làm mẹ sẽ làm bà ấy yêu thương những đứa nhỏ. Thế nhưng hoàn toàn ngược lại, chính người phụ nữ này đã tước đi sự sống của hàng trăm đứa trẻ vì trục lợi. Trong thời gian làm giám đốc bệnh viện phụ sản ở Shinjuku, Miyuki đã chỉ thị cho các bác sĩ và chồng mình thực hiện hành vi hết sức dã man. Đối với những đứa trẻ bị cha mẹ bỏ rơi ở bệnh viện, bằng cách bỏ đói chúng, cũng như giải quyết những bào thai mà người ta không muốn sinh ra và tính phí dịch vụ. Khi sự thật khủng khiếp được phơi bày, không ai có thể tin được rằng một con người độc ác như thế có thể tồn tại. Và đây là một trong những vụ án kinh khiếp nhất của xứ sở hoa anh đào. Irina Gadamachuk.
Irina Gadamachuk, còn được gọi là quỷ Satan mặc váy, hay sói cái Krasnofimsk, vì đã tước đi sinh mạng của 17 người phụ nữ cao tuổi trong những năm 2002 đến 2010 ở nhiều thành phố của Nga, chỉ với thủ đoạn đơn giản và mục tiêu là những người phụ nữ lớn tuổi sống một mình. Irina đã tiếp cận và giải quyết họ chỉ để lấy cắp tiền tiêu xài cá nhân. Vào thời điểm bị bắt, Irina đã chính tay mình giải quyết 17 người ở vùng Sverdlovsk trong độ tuổi 60 đến 90, lấy được 50.000 rup, tương đương 850 đô, khoảng hơn 20 triệu đồng. Thật khó tin đúng không nào? Hành trình trượt dài từ cô gái bình thường, thi đỗ đại học luật rồi lại trở thành tội phạm, khiến bất kỳ ai cũng khó mà tiếp thu nổi. Tháng 6 2012, Irina bị kết án 20 năm tù cho hành động tội ác của mình. Và với nhiều người, họ không coi cô là phụ nữ mà là kẻ vô nhân tính. Còn bạn thì sao? Theo bạn, người phụ nữ nào là nguy hiểm và đáng sợ nhất? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!